Và phần mặt sau có chi tiết giác được che lại ở đây nè, các bạn thấy không? Tạo cảm giác một mô hình hoàn chỉnh và không có chi tiết transform. Mình rất là thích cái phần cánh này luôn và nó chắc chắn nó đã. Hi, all my friend. Welcome to unboxing and review the Transformer show today. Hi, xin chào tất cả các bạn. Chào mừng tất cả mọi người đến với show Unbox Review Transformer của mình ngày hôm nay nha. Và hôm nay là một sản phẩm mà có thể là mình nói anh em khá là tò mò. Đây là CF01 Starstorm hay còn gọi là Starscream đến từ phim Bumblebee đó các bạn. Và đây có thể là sản phẩm đầu tiên của một hãng thứ ba làm về Starscream trong phim Bumblebee nha. Đầu tiên thì cái hộp này nó là cái hộp giấy nhám nha các bạn. Và thực sự cái hộp này design rất là đẹp và vô tình cái áo mình cũng đi theo tông này cực kỳ hay luôn. Ở phía trước họ in một cái hình em Starscream nè. Và để cho độ wireframe là cái độ khung dây đó, nhìn nó rất là ạt luôn. Và ở phía sau nè, có cái mặt của em Starscream nè, ẩn nè, quá là đẹp. Và những cái chữ này cực kỳ tinh ha. Bên này cũng vậy, nó có cái chữ là Cyber Factory. Và cái hộp này cho mình một cảm giác rất là thích luôn. Bây giờ đi ngay phần Xbox nha, let's go. Wow, cái hộp đẹp quá. Mình có một cái tờ giấy nè. Rồi thì nó cũng cơ bản hướng dẫn một số cái bước trend thôi nha các bạn. Wow, xem cho mình một cái phần súng như thế này ha, tiếp thêm một cái khẩu súng như thế này nữa ha. Hãng khá là cẩn thận nha các bạn, cho mình hai cái phần sắt nè, nó móc vào hai cái cánh này, nó giữ chặt cái mô hình rất là chặt trong này ha. Khá là nhẹ so với mình tưởng tượng ha. Nó cho mình một cái bay đi kèm này các bạn, tương đối bình thường thôi ha. Các cái hỗ trợ cho cái phần bay nè. Vừa rồi thì mình đã unbox xong em CF01 Starstorm đến từ Cyber Story. Tất cả những thành phần trong box thì mình để trên bàn nha các bạn. Mình sẽ có hai cái súng như thế này, một cái phần bay, một số cái hỗ trợ bay và một cái cuốn sách như thế này ha. Tuy nhiên em này vẫn chưa dạng hoàn thiện, bây giờ mình sẽ đi vào hai bước để lắp ráp vào dạng hoàn thiện nha. Trước khi vào review thì mình sẽ nói về nhân vật Starscream. Đây là một trong những nhân vật nổi tiếng nhất trong thế giới Transformer. Năm 1983, tiền thân của Starscream có tên là Jet Robo biến hình thành chiếc máy bay phản lực chiến đấu F-15 Eagle tại Nhật Bản trong dòng đồ chơi Darklon. Sau này trong các loạt phim đầu tiên, Starscream được đặt tên là Ultra bởi hai nhà văn Marvel Comics là Jim Shooter và Danny O'Neill, và cuối cùng được đổi tên thành Starscream bởi Bob Budiansky. Khi thời điểm Starscream ra mắt tại Nhật Bản thì hai bản phối màu khác cũng được phát hành là Thundercracker và Skyworld. Ngay từ khởi đầu này, một số Decepticon có chung cơ thể với Starscream, chỉ khác màu và thêm trang bị thôi nha các bạn. Điều này làm mình liên tưởng đến Blitzwing trong phim Bumblebee. Có hình dạng rất giống Starscream trong cùng một loạt phim. Và tại sao lại có thiết kế như vậy? Phải nói rõ là Starscream trong phim Bumblebee được thiết kế dựa trên hình tượng hoạt hình và phát triển lên để có sự chân thật, còn Blitzwing thì chưa giống bất cứ hóa thân nào trước đó. Nghĩa là thiết kế Blitzwing đã lấy cơ thể của Starscream, tinh chỉnh lại, thay đổi màu, thêm trang bị. Đây là một cái chi tiết rất thú vị mà nhà làm phim muốn gợi nhớ đến cái lịch sử hình thành của đồ chơi Starscream và lý giải vì sao Blitzwing lại có giống Starscream đến như vậy nha các bạn. Và bây giờ mình sẽ đi ngay vào phần review nha, let's go! Về tổng thể cơ bản là bám sát phim, thiết kế liền khối và giấu được chi tiết Transform nha các bạn. Cảm giác cầm nắm ban đầu thì nó cho mình cái sự chắc chắn và liền khối, khi lắc là không có hề lỏng lẻo nha các bạn, và nhiều cái độ dày và bóp vào cứng cáp, không cho cảm giác dẻo hay mỏng manh nha. Bề mặt được sơn mờ khá chân thật, có battle damage cơ bản bước đầu là cho mình cảm giác khá cảm tình. Tiếp theo là về phần so sánh tỷ lệ nha các bạn. Về chiều cao thì ngoài đời thực, Starscream có chiều cao 15 feet tương đương 4,57m, Optimus Prime 17 feet tương đương 5,18m, Bumblebee 11,6 feet tương đương 3,53m, Blitzwing 18 feet tương đương 5,48m, nghĩa là Starscream sẽ thấp hơn Optimus 0,61m, thấp hơn Blitzwing 0,91m và cao hơn Bumblebee 1,04m nha các bạn. Trên thực tế những mô hình mình để ở đây ha, CF01 có chiều cao từ thân đến đỉnh đầu là 26cm, so sánh với Optimus Prime DLX 30 cao 28,4cm, SX01 Blitzwing cao 27cm, ZV02 Blitzwing cao 30cm và Bumblebee ZV01 cao tầm 20cm. Cái này là ngang với size DLX. Vậy thì CF01 tương đối hợp scale với Optimus DLX, ZV01 và ZV02. Tuy nhiên thì SX01 có phần hơi thấp hơn một chút nha các bạn.
thì các bạn có thể nhìn từ phía bên này thì tương đối là hợp scale nha. Tiếp theo là về phần đầu, thiết kế sát phim rất thần thái nhờ đôi mắt sét kết hợp với những chi tiết sắc bén trên mặt cùng với phần miệng hơi nhếch nhẹ tạo ra một cái phần mặt rất là đẹp nha. Phối 3 màu đỏ, xám, trắng giả kim loại pha chút battle rất là đẹp. Trên đầu có công tắc khởi động LED và LED mắt khá là đẹp nha. Và trong này mình sẽ thay 2 cái pin AG0 nha. Phần mặt có kính đỏ trong suốt, khi gắn vào thì tạo thành cái dải màu đỏ sáng khi bật LED nha các bạn. Một điều rất tiếc là phần đầu và phần vai nó thiếu sự kết nối ở phần cổ nên cho mình ở một số góc nhìn nghiêng và ở trên nhìn xuống bị hỏng khá nhiều, tạo cảm giác trống trải và thiếu liền mạch. Ngoài ra thì còn có 2 chi tiết transform trên khu vực này thì mình thấy nó không đẹp lắm. Đây là một trong những điểm trừ khá lớn trong phần thiết kế chỗ này nha. Khớp đầu là phần khớp cầu có thể xoay được rất nhiều hướng nha các bạn, có thể qua phải, qua trái như thế này ha, ngửa ra sau và xoay được tất cả các hướng, đồng nghĩa với việc là tạo ra rất là nhiều thần thái cho cái phần đầu này luôn. Và cái khớp này khá là chắc chắn. Về phần thân thiết kế tương đối bám phim, tuy nhiên phần giáp trên ngực thiết kế có phần hơi khác vì tách hẳn ra chứ không tạo thành một vòm cong xuống như trong phim nha các bạn, có thể là do ảnh hưởng transform. Chi tiết viền kính và giáp ngực được sơn màu vàng gold và được làm battle dam nhẹ khá là đẹp. Phần kính vàng mờ khá là theo tông luôn. Các chi tiết phần thông gió, phần hông cũng được làm tương đối tốt, nhất là 2 phần màu trắng kẹp vào phần kính máy bay nè. Tiếp theo về khớp thì phần thân này là một cái khớp bình thường thôi nha các bạn, có thể xoay qua phải, xoay qua trái như thế này ha. Và cảm giác mình thấy là xoay nhẹ nhàng, tuy nhiên vẫn giữ được tư thế nha. Và vì vướng 2 chi tiết ở này nên biên độ có phần hạn chế, và khi cần gia tăng biên độ các bạn tháo cái phần này ra nè. Đó. Thì lúc đó mình sẽ đưa được xoay qua nhiều hơn. Thì xoay qua như thế này cũng đã là khá tốt rồi ha. Và rất tiếc là không có một cái khớp nào để mình có thể lắc qua phải, lắc qua trái hoặc là cúi tới nha các bạn. Cái này chỉ có khớp xoay thôi ha. Tiếp theo là về phần cánh, mình đánh giá cao cho thiết kế phần cánh này ha. Đó là sự liền khối và chắc chắn luôn. Dường như rất ít chi tiết transform được lộ ra. Phần cánh này là sự kết hợp giữa chi tiết máy đi trên vai đi liền xuống phần cánh kèm theo những mảng màu sơn và chi tiết làn chìm sắc bén bám sát phim. 2 phần súng được sơn tĩnh điện và giả kim loại cực kỳ xuất sắc luôn. Và mình nghĩ toàn bộ phần sơn battle damage này được thực hiện hoàn toàn bằng tay nên có sự tự nhiên, nhất là những cái chi tiết máy trên vai nè. Hai bên nó không có đều nhau ha, nó cực kỳ hay luôn. Và rất tiếc là không có một cái logo Decepticon nào, đây vì là cái bản quyền nha các bạn. Và phần mặt sau, cái chi tiết giáp được che lại ở đây nè, các bạn thấy không? Tạo cảm giác một mô hình hoàn chỉnh và không có chi tiết transform. Mình rất là thích cái phần cánh này luôn và nó chắc chắn, nó đã, nó không như X01 hay ZV02, rất cái cánh hoài luôn, thật là bực mình. Đây. Như thế này. Đó. Đó. Và về phần cánh thì có khớp bản lề và có thể gập được như thế này nha các bạn. Và cái cảm giác rất là chắc chắn ha. Mình có thể gập như thế này. Và ngoài ra ở đây cũng có một cái khớp để xoay nè, xoay qua xoay lại như thế này ha. Mình tạo được các tư thế khác nhau. Cái này thì nó gài lại để nó tạo thành một cái cánh liền khối nha. Tuy nhiên mình có thể lợi dụng cái phần này để mình tạo thêm một số cái tư thế khác. Khi mình bô dáng nó sẽ đẹp hơn nha các bạn. Đến đây thì mình nhớ lại 2 cái cánh của EX01 và ZV02 là mình có phần hơi tiếc. Giá mà làm được những cái cánh của CF01 này thì thật sự là ngon hơn rất là nhiều luôn các bạn. Về phần tay thì phần giáp vai chi tiết tương đối tốt, tuy nhiên mình cảm giác là tỷ lệ nó có phần hơi nhỏ so với tổng thể và so với phim nha. Chính vì vậy nó tạo ra cho mình cái cảm giác khá trống trải cho cái phần tay phần thân nè. Phần cánh tay thiết kế bám sát phim, các mảnh giáp được thiết kế vuông vức và phối hợp với nhau, nhất là phần cánh tay bên dưới chi tiết làm cực kỳ tốt và mình thật sự rất là thích cái phần cánh tay này luôn. Cái phần màu xanh này được sơn battle damage rất là kỹ, phần giả kim loại từ đây cực kỳ xuất sắc và sắc nét luôn. Tuy nhiên trên phim thì phần cánh tay bên ngoài nó có cái chi tiết màu trắng nha. Còn ở MCF01 này là hoàn toàn màu xanh nha các bạn. Về khớp tay thì tay có thể xoay 360 độ nha các bạn, như thế này ha. Và chỉ là khớp bình thường thôi, cảm giác xoay khá là mượt mà và giữ được các tư thế ha, nó không có hề lỏng nha. Tuy nhiên cái phần lõi nối mình cảm giác nó có vẻ hơi mảnh, giá mà cho mình ở đây một cái khớp nãy thì mình sẽ thích hơn nha các bạn. Về cái biên độ đưa ngang thì tay có thể đưa ngang lên cao hơn được 90 độ một chút xíu nha. Các bạn chỉnh cái giáp vai chỗ này nè thì đưa lên cao hơn được 90 độ một chút xíu. Rất là tiếc cái chỗ này, nếu là họ thiết kế tốt hơn thì cái tay này có thể đưa lên cao được hơn ha. Và cái này chỉ là khớp bình thường thôi, đưa lên cũng khá là mượt và giữ được tư thế nha. Và phần hay nhất của cánh tay là phần khớp cùi chỏ nha các bạn. Đây là khớp bản lề đôi nên gập được rất là sát với phần tay trên luôn. Để các bạn xem nha. Và khớp cực kỳ chắc chắn luôn. Đây cái phần bản lề được cách điệu hình chi tiết máy nên rất là thẩm mỹ. Và mình đánh giá cực kỳ cao cho cái chi tiết này luôn. Các bạn xem nè, rất là ít mô hình có thể gập tay được sát như thế này. Dường như là nó song song được với các phần cánh tay trên luôn các bạn. Về bàn tay thì có khớp lõi xoay được 360 độ khá là chắc chắn nha các bạn. Và mình rất tiếc là cái này không phải full ngón ha. Ngón cái cả hai cái khớp có thể tách rời ra khá là chắc chắn ha. Còn 3 ngón còn lại tiếp theo cũng tương tự nhưng mà nó dính chùm với nhau. Và mình thấy rất là nhiều mô hình làm theo cái cách này, có thể là họ muốn khi cầm vũ khí nó được chắc chắn và cố định hơn. Ngón cái là khớp cầu không chịu lực nhiều nên mình thấy khớp cũng ở mức tương đối. Tiếp theo là phần chân thì phần chân này mình đánh giá rất là cao nha. Phần chân có thiết kế với tỷ lệ rất cân đối với tổng thể, các bạn có thể xem từ trên xuống dưới nè. Chi tiết phần đùi phối hợp với các khối tạo cho cái phần này rất là cơ bắp luôn. Phần đầu gối là kim loại đúc cách điệu bởi chi tiết máy rất là sắc nét. Tiếp theo phần bắp chân to vừa đủ tạo nên sự vững chắc về cái thị giác nha. Chi tiết không quá nhiều không quá ít, được sơn battle dam khá là chân thật.
Màu sắc là sự kết hợp giữa màu trắng mờ, xám đỏ, xanh với tỷ lệ phân bố màu hợp lý và chi tiết transform được giấu khéo léo nên dường như mình nhìn cảm giác nó là một cái mô hình action figure chứ không phải là transform luôn nha các bạn. Từ khớp biên độ đá ngang là khớp nảy khá là chắc chắn ha, các bạn thấy không? Nó không có quá cứng nha, nhưng mà nó tạo cảm giác cho mình rất là chắc chắn và mượt mà khi bẻ nha. Và mình có thể đưa lên được là 90 độ nha các bạn. Tiếp theo, về đá phía trước do vướng giáp nên chỉ đá được có 45 độ thôi. Các bạn xem nè, khớp rất là tốt luôn, nó vướng ở chỗ này ha. Tuy nhiên nếu các bạn muốn đá cao hơn thì mình sẽ lách ra ngoài và đưa lên cao được như thế này. Đó, nó sẽ lên cao được khoảng 110 độ nha các bạn. Và tiếp theo là đá ra sau thì cũng được 90 độ thôi, tại vì nó bị vướng cái giáp ở phía sau này nè. Và toàn bộ là khớp nảy rất là chắc chắn nha. Tiếp theo thì ở đây xuất hiện một cái khớp này chỉ là khớp xoay bình thường thôi và khá là chắc chắn. Mình có thể xoay được 360 độ nha các bạn. Đầu gối này là khớp bản lề đôi và bản lề này được làm bằng kim loại rất là đẹp. Cái chi tiết này là mình nhớ đến những cái mô hình của 3Zero. Khớp này rất là chắc chắn và khi bẻ nó cho mình cảm giác nó hai hành trình chuyển động nha. Và gấp khá là mượt mà. Đấy, các bạn xem, nó đi sát vào như thế này. Cái chi tiết này họ đúc cực kỳ khéo và sắc nét luôn. Cái chỗ này là cái chỗ đáng tiền luôn các bạn. Về bàn chân thì được thiết kế tốt nên nhìn ra cái bàn chân nha các bạn và không có chi tiết thừa luôn, các bạn xem ha. Ngoài ra còn có chi tiết kim loại phía này nè, giúp cho cái phần bàn chân nó cảm giác chắc chắn hơn. Bàn chân có khớp và có thể xoay 360 độ và nó rất là chắc chắn luôn nha các bạn. Cực kỳ chắc luôn. Ngoài ra thì có khớp bản lề có thể xoay được qua phải, qua trái như thế này ha. Tiếp theo còn có một khớp bản lề nữa giúp bàn chân có thể đưa xuống và đưa lên như thế này. Riêng bàn chân này là sự tổ hợp của 3 khớp giúp bàn chân linh hoạt và khớp rất chắc chắn luôn các bạn. Tiếp theo là phần phân bố kim loại. Trên CF01 được phân bố khá là nhiều kim loại nha các bạn. Đầu tiên là hai vị trí ở phần ngực, phần chi tiết bên dưới cánh sau lưng. Các vị trí này là liên quan đến transform nha. 2 phần cùi chỏ, tiếp theo là 2 phần đầu gối và 2 phần bàn chân. Về phân bố kim loại như vậy là tương đối ổn. Tuy nhiên ở phần nách này nếu không có khớp nảy thì dùng kim loại thì mình sẽ thích hơn nhiều nha các bạn, để giảm thiểu rủi ro gãy cho phần này ha. Về phụ kiện thì mình có hai cái phần súng như thế này ha, một cái súng rời như thế này và một cái phần súng là tay biến thành súng nha các bạn. Thực sự là mình rất là thích cái súng này luôn, nhìn nó cực kỳ chất ngầu. Cái màu đen nó phối hợp với màu đỏ và làm battle nha, và cái battle này nó có ánh mình nhìn giống như là cái tĩnh điện á, và nó tạo mình cái cảm giác là nó chân thật lắm. Mình sẽ lắp vào tay nha. Ở phần bàn tay này có một vị trí lõm nè, và trên cái phần tay cầm này cũng có một vị trí như thế này, các bạn lắp vào nhé. Thấy khá là chắc chắn ha. Cầm thì nó cũng không có vấn đề gì hết, cầm rất là tốt luôn. Tiếp theo là về cái phần súng này, thì phần súng này là từ cái tay biến thành là cái súng đó các bạn, và làm mình là nhớ đến chi tiết của Blitzwing ha. Và ở đây mình thấy nó rất là nhiều chi tiết xếp chồng lên nhau nè, và kết hợp màu trắng, màu xanh và cái màu giả kim loại trên này cực kỳ tốt luôn. Và đơn giản thôi, mình chỉ cầm như thế này và mình đưa vào thế này thôi, cực kỳ dễ dàng là cái tay này biến thành cây súng và nó rất là chắc ha. Tiếp theo là về cái phần bay nha các bạn, và mình thấy nhựa nó cũng khá là dẻo nè, các bạn xem nè. Đó, mình uống nè. Chi tiết cũng tương đối ha. Mình sẽ có một cái phụ kiện như thế này. Đó, mình lắp vào như thế này ha. Ở đây có một cái khe, mình lắp vào như thế này ha. Tương đối nó cũng khá là cứng ha. Tiếp tục mình có hai cái port như thế này. Cái port bên này á, là để lắp cái dạng máy bay nè, và cái port này để lắp MCF01 vào ha. Đưa cái này vào ha. Sau đó là mình sẽ gắn thử MCF01 ha. Các bạn đưa cái này vào ha. Đó là nó dính trên bay được. Tuy nhiên mình đánh giá ha, cái này nó rất là lỏng, nó không có chắc. Có nghĩa là cái phần này nè, nó làm không có đủ khít để gắn vào đây ha. Các bạn xem nè. Đó, mình để lên nè. Đó. Không có giữ được luôn nha các bạn. Vừa rồi thì mình đã transform MCF01 từ cái dạng boss sang cái dạng phi thuyền nha các bạn. Và đây là cái dạng phi thuyền ở Cybertron, nó không giống bất cứ phương tiện nào ở trái đất nha các bạn. Và các bạn có thể xem qua một vòng ha. Cực kỳ chi tiết và đẹp luôn. Và cái cảm giác transform thì mình thấy khá là dễ dàng, không có khó cái gì hết. Và trang qua thế này thì mình thấy cũng khá là khít, và mình cực kỳ thích cái phía sau này, các bạn xem nè. Nó ra cái chất viễn tưởng và cái chất phi thuyền ha. Và ở phía dưới nó cũng giấu được tất cả các cái chi tiết nè, không có lộ cái chi tiết của boss nhiều ha. Có hai cái điểm mình lưu ý nhé. Cái thứ nhất, đây là vào những bước cuối nè, các bạn đừng vội khép lại ha. Các bạn gài cái súng này vào và các bạn khép lại, chứ các bạn khép sớm là chút xíu gài cái súng rất là khó. Cái thứ hai là ở trên này, cái phần súng để gắn vào cái phần đầu mũi nè, thì đây, nếu các bạn chỉ cần đưa vào như thế này á, thì nó rất là lỏng, nó không có dính nha. Ở đây các bạn để ý có một cái nửa vòng tròn ở đây nè, cái chi tiết nè, và ở đây cũng có cái lỗ tròn nè. Các bạn đưa vào và nhích để gài cái đó vào. Đó, thì nó sẽ chặt và giữ được nha các bạn. Và tiếp theo thì cái bay này nha các bạn dùng cái chi tiết thứ hai ha, các bạn lắp vào đây, rồi mình chỉ việc đặt lên đây thôi, rất là nhẹ nhàng. Đó, nó là như vậy ha. Vừa rồi thì mình đã unbox và review xong cho các bạn xem MCF01 Starstorm. Kết luận lại một chút xíu nha, đây là mẫu Starscream trong phim Bumblebee tốt nhất cho đến thời điểm này. Thiết kế sát phim, nhựa tốt, khớp tốt, biên độ tốt.
Tuy nhiên có một điều mình rất là tiếc là cái mức giá nó tầm khoảng 3,2 triệu thì mình thấy nó hơi là mắc so với những gì nó mang lại. Nếu cái này thấp hơn một chút xíu thì mình nghĩ nó sẽ phù hợp với nhiều người hơn ha. Các bạn thấy sao thì hãy cho mình biết với phần comment nha. Nếu thích thì hãy cho mình một like, một share, bấm nút subscribe nếu chưa subscribe, bấm vào nút chia sẻ và nút chuông để đừng bỏ qua những video clip tiếp của mình nha. Còn bây giờ thì nán lại một chút xíu đi ngay phần số in nha. Let's go.